Chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh Thanh Cooking món chay ngon. Bây giờ mình sẽ chia sẻ với các bạn đây là cái món cua chiên bột nè các bạn. Nhưng mà chay ha. Các bạn thấy màu sắc rất là bắt mắt luôn nha. Giống như những cái miếng chả cua vậy đó các bạn. Cái gia vị của ăn thì ở ngoài thì nó hơi mềm, giòn. Ăn ở bên trong thì nấm ở trong thì nó mềm ngọt các bạn, ăn cũng rất là lạ miệng. Thì các bạn chấm với lại tương ớt nè, với lại muối ớt xanh nữa các bạn, ăn cũng rất là ngon nha. Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Hôm nay mình chào tất cả các bạn ha. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cái món là cua chiên bột. Thì trước tiên mình sẽ có đây là 200 nấm rơm, thì mình đã cắt những cái chân nó rồi nè các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ có đây là 2 trái cà chua ha, với lại 2 cái củ hành tím nè các bạn. Và đây là một ít xin lỗi các bạn nha, một ít muối ha, với lại bột ngọt. Và tiếp theo là mình có đây là một ít bột mì á các bạn. Rồi bây giờ mời các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Chúng ta sẽ đi rửa những cái núm này nha các bạn. Mình đã gọt sạch chân rồi. Bây giờ mình sẽ cho vô đây một ít nước ha. Lấy rửa thấm nha những cái núm của mình để loại bỏ những cái tạp chất đó các bạn. Các bạn cho vào đây một muỗng cà phê muối nha. Rồi mình sẽ dùng đũa hay là muỗng vậy đó các bạn. Các bạn sẽ quậy lên cho nó sạch những cái bụi bẩn của nấm này nè. Các bạn ngâm trong vòng 10 phút nha. Này các bạn, núm này mình đã rửa sạch rồi ha. Mình ngâm được 10 phút thì mình đã rửa sạch rồi. Những cái núm nó lớn lớn như thế này nè thì các bạn sẽ chẻ nó ra làm đôi nha. Hoặc là lớn hơn thì các bạn cũng có thể chẻ ra làm tư luôn. Nấm thì mình đã cắt xong rồi đó các bạn. Giờ thì mình sẽ làm tới cà chua ha. Cà chua thì mình cũng đã rửa sạch rồi. Cà chua thì các bạn cắt ra những cái miếng vừa và nhỏ nhỏ giống như là bằng những cái miếng núm vậy đó nghe các bạn. Thì cà chua thì mình cắt ra thì mình sẽ bỏ hạt nó nha. Những cái trái cà chua này thì các bạn bỏ hạt nó đi. Các bạn loại bỏ hột nó như thế này rất là dễ. Rồi bây giờ mình đã loại bỏ hết hột cà chua nè các bạn sẽ cắt những cái miếng này ra ha. Nó nhỏ nhỏ như thế này nè các bạn, là bằng cái núm hồi nãy của mình nha. Đó. Các bạn cắt như thế cho đến hết cái phần 2 trái cà chua của mình nha.
đã sắc xong rồi nè các bạn. Sẽ cho nó ra một cái dĩa nha. Rồi. Thì tiếp theo mình sẽ xắt hai cái củ hành này ra luôn. Các bạn xắt nhuyễn này ha. Xắt như thế này nè. Lát cũng định phi lên cho nó thơm á các bạn. Rồi, bây giờ thì hành tím này thì mình cũng đã xắt xong. Bắt đầu mình sẽ vô mình xào nha các bạn. Cái chảo lên bếp nha các bạn, để cho chảo nóng ha, mình sẽ cho dầu vô. Các bạn cho ít dầu thôi nha. Để cho dầu mình nó nóng ha. Thì mình sẽ cho hành vô để mình phi trước. Hành của mình nó đã phi đã thơm, mình đã cho cà chua vô nữa các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ cho nấm vô luôn. Các bạn xào cho nó đến khi cái phần nấm của mình nó chín hẳn nha các bạn. Và các bạn nhớ để lửa vừa thôi nha, đừng có để lửa quá lớn mà cũng để lửa quá nhỏ. Các bạn xào một lát ha, thì mình hãy để gia vị vô nha. Thì nấm của mình thì nó cũng đã gần chín rồi đó các bạn. Mình sẽ cho một nửa muỗng cà phê muối ha, 1/3 muỗng cà phê bột ngọt. Và các bạn nhớ dần vô một xíu đường, ít đường thôi nha các bạn. Một phần 3 muỗng cà phê đường là được. Các bạn để nhiều quá một lát nữa mình chiên lại á, thì nó sẽ về bị khét. Khi mà tất cả các gia vị này nó thấm vô trong nấm với lại cà chua thì mình sẽ tắt bếp nha. Và các bạn nêm lại thử coi nó vừa ăn chưa nha các bạn. Vì thì khẩu vị gia đình mình thì nó đã vừa, còn khẩu vị gia đình của các bạn như thế nào thì các bạn có thể gia giảm gia vị theo tùy ý của mỗi gia đình nha. Giờ thì nấm với lại cà chua của mình đã chín rồi, mình sẽ tắt bếp nha. Rồi các bạn để cho nguội hẳn nha. Mà mình đợi cái phần nấm của mình rồi nó nguội á các bạn, mình sẽ đi quậy bột nha. Đây là mình có một cái chén bột hồi nãy nè các bạn. Bây giờ mình sẽ cho nó vô đây, đang mình quậy nó ra nha. Các bạn cho vào đây một ít nước nha, ít nước thôi các bạn, mình quậy từ từ nó ra ha. Cho thêm một ít nữa các bạn. Các bạn quậy khi nào mà thấy cái bột của mình nó sền sệt lại là được nha. Các bạn quậy khi nào mà thấy cái bột của mình như thế này nè các bạn, kẹo như thế này là được ha. Trong khi mà mình quậy cái bột này á các bạn, thì cái phần nấm này của mình nó đã mềm nguội rồi nè, mình sẽ cho nó vô đây luôn nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ trộn nó lên nha. Các bạn trộn nó lên ha, mà các bạn thấy cái phần bột của nó hơi ít mà phần nấm của mình nó hơi nhiều các bạn, thì các bạn có thể cho thêm một muỗng ha, cho thêm một muỗng súp bột nữa các bạn,
để cho nó áo bột dày dày như thế này nè, mình chiên nó mới ngon nha. Rồi bắt đầu mình đem chiên các bạn ơi. Cái chảo lên cho nó nóng nha các bạn, mình sẽ cho dầu vô nha. Các bạn cho vô là ít ít dầu thôi nha, để mình chiên từ về cho nó dễ nha các bạn. Rồi bây giờ dầu mình nó đã nóng rồi, mình sẽ cho nó vô đây. Các bạn chiên cái về mỏng mỏng thôi ha, chiên cho nó mau các bạn. Các bạn chiên thì các bạn để lửa trung bình thôi nha, đừng quá lớn và đừng quá nhỏ. Lửa lớn quá thì nó dễ bị cháy khét ha, còn lửa quá nhỏ thì nó rất là lâu chín. Thấy không? Ở đây mà nó cũng đã sắp vàng hết rồi đó các bạn. Để mình coi nó vàng chưa nha, mình sẽ chở thử ra ha. Cái này nó hơi ít bột đó các bạn, nó bể nha. Cái loại núm của mình nó hơi nhiều ha. Bạn thấy cái màu ha. Thì các bạn chia cho nó vàng hai mặt là được nha. Rồi bây giờ nó đã vàng hết một bên ha, giờ mình sẽ dở lên coi nó vàng chưa các bạn. Nó vàng như thế này thì là được rồi nè các bạn. Nè các bạn thấy không? Nó vàng như thế này thì mình sẽ gấp ra nha. Các bạn chiên như thế cho đến lần lượt cho hết cái tô núm của mình nha. Chiên sắp xong rồi nè các bạn, còn cái về này nữa là cuối cùng ha. Rồi nè các bạn, mình đã chiên xong rồi nè ha. Nó đỏ đỏ các bạn, nó giống như cái gạch cua vậy đó ha. Trời ơi khùng. Món chả cua mình thì giờ nó đã hoàn, cua chiên bột của mình thì giờ nó đã hoàn thành rồi nè các bạn. Các bạn thấy cái màu sắc nó cũng rất là bắt luôn ha. Hơi đỏ đỏ của cà chua nè, nấm nè. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo nha.